Thung lũng đã chọn Tiêu Viêm làm người thừa kế. Cổ Nguyên và Trúc Quân lúc đó phản ứng thế nào? Tiếp nối câu chuyện, Trúc Quân nói, động phủ của thung lũng có 2 món đồ quý giá nhất. Một là địa phẩm trừ đơn, 2 là địa chất bản nguyên. Cổ Nguyên do dự một chút, nói không biết bản thể này rốt cuộc ở đâu. Trúc Quân bước tới bức tượng đá, sau đó dùng tay vỗ nhẹ nói ở đây. Nhưng không ai vào được. Bức tượng đá này dù cho chúng ta có toàn lực tấn công cũng không thể làm tổn hại nó. Một bên, Lôi Ưng sờ sờ, đột nhiên một đấm mạnh vào bức tượng đá. Nhưng một tiếng động vang lên, Tiêu Viêm và mọi người liền ngã xuống. Hình dáng của Lôi Ưng đã bay vọt hàng trăm mét, mới vừa rồi vất vả giữ được thăng bằng. Thấy cảnh này, nghi ngờ của mọi người lập tức tan biến. Một đấm của Lôi Ưng có thể đánh tan sơn hà, nhưng lại rơi vào bức tượng ấy, thật sự không gây ra chút hư hỏng nào. Ngược lại, bị đánh văng một cách thảm hại, trên gương mặt tròn trịa có chút kinh ngạc. Bức tượng này có sự bảo vệ của bản nguyên đất. Trúc Quân gật đầu. Hơi bất lực, anh. Bản thể thực sự thì ẩn giấu bên trong bức tượng đá, nhưng chúng ta lại không thể đánh bức tượng để có được. Ngọc Viên nhíu mày nói chắc chắn sẽ có cách đặc biệt để đối phó. Trúc Quân suy ngẫm một lúc rồi, nói có thể. Và bản nguyên đất này cũng không phải ai cũng có thể hấp thụ. Một chút bất cần sẽ bị bài xích. Nhưng nếu thung lũng đã là một hàng thì chắc chắn sẽ ít bị bài xích hơn. Khi nghe đến đây, mọi người đều ngạc nhiên, nhất cực vô thức hướng về Tiêu. Ở đây, nếu nói ai quen thuộc với lửa sạch hơn thì nhất định là Tiêu Viêm, không nghi ngờ gì. Cổ Nguyên cũng gật đầu nói, Tiêu Viêm là rất phù hợp với điều đó. Những năm gần đây, tiêu hỏa đã tắt. Nếu là nói về tỷ lệ thành công, anh có lẽ là cao nhất. Tiêu Viêm cũng đồng tình. Nhất cực khổ cười nói, tôi cảm thấy đây là, chúng ta hãy lấy bản nguyên đất ra khỏi đây trước, rồi bàn bạc sau, có lẽ sẽ tốt hơn một chút. Nghe vậy mọi người cũng cười, nhất cực đều nhíu mày. Suy nghĩ về các phương pháp khả thi, nhưng ta đã suy nghĩ nửa đời mà chẳng ai có điều gì hay cả. Để có được bản nguyên đất, cần phải đánh bức tượng đá trước. Nhưng bức tượng có bản nguyên bảo hộ, dù Cổ Nguyên và Trúc Quân có hợp sức cũng không thể giải quyết. Như vậy, điều này đã trở thành một nút thắt không thể gỡ. Tiêu Viêm cũng đã suy nghĩ rất lâu, nhưng vẫn không có ý tưởng gì. Ngay khi hắn định từ bỏ, Tiểu Nhất đột nhiên xuất hiện. Tiểu Nhất lần này xuất hiện lại hơi khác. Khuôn mặt nhỏ nhắn biến đổi không ngừng nhìn chằm chằm, cảm xúc của hắn lấp lánh, khác hẳn so với trước đây. Nhìn vẻ mặt của Tiểu Nhất, Tiêu Viêm cũng hơi hoảng hốt. Khi biết được danh tính của thung lũng, hắn cũng hiểu ra, có lẽ khi đó thung lũng cũng đã từng nuốt chửng yêu hỏa gần đây. Vì vậy giữa hai bên cũng có không ít thù hằn và ân oán. Tiểu Nhất thấp giọng nói, ta có thể mở 10 tượng. Hiện tại Tiểu Nhất dường như đã được gợi lại một số ký ức lâu dài, khiến hắn rất lâu rồi bỗng nhiên nói nhỏ, hầu như ngay lập tức đã thu hút mọi ánh nhìn. Trúc Quân và Ngư Viên ngay lập tức xuất hiện bên Tiêu Viêm, mắt săn sóc nhìn chằm chằm vào Tiểu Nhất. Tiêu Viêm hơi lo lắng nói, Tiểu Nhất không sao chứ? Tiểu Nhất gật đầu, khuôn mặt phúng phính lại hiện lên một nụ cười giống như mọi khi. Thấy vậy, Tiêu Hỏa mới thở phào nhẹ nhõm. Thế thì cậu thử xem nhé, nếu không được thì đừng có cố sức. Tiểu Nhất gật đầu lần nữa. Bỗng nhiên cơ thể từ từ bay lên, cuối cùng lơ lửng tại vị trí tim của bức tượng. Sự mãnh liệt thậm chí còn lan tỏa, bỗng từ trong cơ thể phát ra một cách nhanh chóng, cuối cùng tụ lại thành một ngọn lửa, một chùm ánh sáng lửa chiếu vào vị trí tim của bức tượng. Cùng với trục chiếu của ánh sáng, bề mặt của bức tượng cao đến vạn trượng bỗng nhiên xuất hiện những đợt sóng kỳ lạ, như những gợn sóng lan tỏa rộng ra. Thấy bức tượng đột nhiên xuất hiện điều này, mặt mọi người cũng tràn đầy sự ngạc nhiên. Tần số rung động của bức tượng càng lúc càng tăng lên. Cuối cùng, chỉ nghe thấy một tiếng răng rắc khi bức tượng xoay chuyển. Nơi ngực bức tượng thậm chí từ từ nứt ra một cái hang đá. Trong cái hang đá ấy, bỗng có một ánh sáng dịu dàng tỏa ra. Ánh sáng này như tấm voan bao phủ lên cơ thể mọi người. Khi ánh sáng dịu dàng này phát ra, Dung Dung và những người khác đều tái mét mặt. Hai chân họ lập tức quỳ xuống. Ngay cả Ngọc Viên và Trúc Quân cũng từ từ cúi xuống, toàn bộ xương cốt cơ thể cũng phát ra tiếng kêu kéo kẹt. Vào lúc này, sắc mặt của hai người cũng trở nên đỏ bừng. Tình trạng đó, như thể lớp ánh sáng dịu dàng ấy có áp lực lớn lao. Sự chịu đựng này không kéo dài lâu. Cuối cùng hai người cũng miễn cưỡng một tiếng bịch
hai chân rơi xuống mặt đất. Chỉ trong một khoảnh khắc, quảng trường chỉ còn lại cơ thể bao trùm bởi nhiều loại hỏa. Tiêu Hỏa ngơ ngác nhìn về phía Ngải Ly. Điểm then chốt của đại kiếp hiển nhiên không hiểu tại sao hắn không bị chịu áp lực khủng khiếp đó. Ngũ Nguyên cười khổ một lần, vừa rồi dù sao cũng đã thả lỏng. Bị một kẻ cường giả đấu địa áp chế như vậy cũng không thể tính là nhục nhã. Ánh sáng mỏng manh quét qua quảng trường, sau đó bắt đầu từ thân thể của Cổ Nguyên và những người khác rút đi, cuối cùng hóa thành một chùm sáng bao bọc lấy Tiêu Hỏa bên trong. Khi ánh sáng rút khỏi cơ thể, Ngũ Nguyên và những người khác cũng đứng dậy. Thấy cảnh này lập tức giật mình. Trúc Quân mặt có chút phức tạp, thật sự không ngờ thằng nhóc này lại là người phù hợp nhất. Năm đó hắn vì tham lam nguyên bản truyền thừa mà bị giam cầm suốt mấy ngàn năm, không ngờ giờ đây thứ này lại chọn Tiêu Hỏa. Cổ Nguyên nhìn chùm ánh sáng bao phủ Tiêu Hỏa, trong lòng không khỏi cảm thấy chút uể oải. Trước truyền thừa cổ địa, ngay cả hắn cũng không thể giữ thái độ bình tĩnh. Dù sao thì tầng lớp này hắn cũng đã truy cầu suốt ngàn năm, nhưng hắn cũng hiểu chuyện này không thể cầu. Truyền thừa võ đế tự chọn người kế thừa cho mình, còn bọn họ hiển nhiên vừa rồi đã bị loại ra dưới ánh sáng đó. Hơn nữa, Tiêu Hỏa cũng tính là con rể có thể trở thành cường giả đấu địa. Ngũ Nguyên cũng không khó mà tiếp nhận điều đó. Trúc Quân thở dài một hơi. Kiếp duyên này thật sự khiến người ta không biết nói gì. Quyền cực đạo một khi cổ địa truyền thừa chọn ngươi, tờ hờ hãy nhận lấy đi. Chỉ cần ngươi có thể trong trước khi đến đấu địa một lần thì kiếp nạn này tự khắc sẽ qua. Tiêu Hỏa lặng lẽ gật đầu, chào mọi người một cái. CCNG bạn hãy yên tâm, Tiêu Hỏa nhất định sẽ tận lực. Đối với hỗn tộc và hỗn thiên, chúng ta trước tiên sẽ cố gắng ngăn chặn chúng, hy vọng có thể chờ đến khi ngươi ra ngoài. Tiêu Hỏa trầm ngâm một lát, ánh mắt quét xung quanh. Tôi muốn thu quảng trường này vào thiên mục, ở đó thời gian của tôi có thể nhiều hơn một chút. Ngũ Nguyên gật đầu, nói, thiên mục sao? Năm Nguyên gật đầu hỏi, thiên mục sao? Điều đó cũng khả thi, thời gian ở đó trôi chậm hơn bên ngoài. Vậy có thể cho bạn thêm một chút thời gian. Tiêu Diên làm việc cũng rất quyết đoán. Đã có ý tưởng rồi, lập tức tay áo vung lên, một khe không gian khổng lồ liền xuất hiện trên bầu trời. Chỉ một cái liền nuốt chửng cả quảng trường và bức tượng. Tiêu Diên nhẹ nhàng búng tay, một mảnh linh hồn bay về phía. Nếu chú Du đến liên quân tan rã, không thể chiến đấu thì hãy bóp nát viên ngọc này, ta sẽ lập tức phá vỡ cánh cửa mà ra, nhận lấy viên ngọc linh hồn. Năm Nguyên gật đầu, việc này cũng không phải là không thể xảy ra. Năm Nguyên cất giữ viên ngọc, Huyền Giải ánh mắt nhìn chằm chằm vào Tiêu Diên, nhẹ giọng nói với Tuyết Nhi họ ở đó, ta sẽ nói chuyện với anh ấy, mọi thứ đều phải dựa vào ngươi. Lôi Âm và những người khác cũng sắc mặt nghiêm túc chào Tiêu Diên một cú quyền trang trọng. Nếu Tiêu Diên thành công, tình huống sẽ thay đổi, nhưng nếu thất bại, tất cả mọi người ở đây đều không thể thoát khỏi cái chết. Tiêu Diên lặng lẽ chào mọi người. Huyền Giải đột nhiên quay người một bước, bước vào khe không gian dần dần chữa lành. Trong khe nứt, Năm Nguyên và những người khác nhìn bóng dáng Tiêu Diên biến mất, bàn tay cũng không thể không nắm chặt lại. Thời gian tiếp theo này mới thật sự là thử thách khả năng của họ. Và sau đó những mệnh lệnh lần lượt liền được phát ra có trật tự. Liên quân khổng lồ cũng trong khoảnh khắc này lại vận hành. Ở phía chân trời rất xa, giữa biển máu, có một đóa huyết liên trôi nổi, một bóng hình tóc xõa đàn cho nó. Năng lượng vô tận liên tục từ biển máu và giữa thiên địa hội tụ, cuối cùng tất cả đều dồn vào cơ thể hắn. Không gian phía sau hắn bỗng chốc sôi lên, một bóng hình màu đen hiện ra, chính là Hư Vô Thôn Nhãn. Hỗn Thiên không quay đầu lại, chỉ nhẹ nhàng nói rằng, lão tộc như thế nào? Hư Vô Thôn Ngôn lên tiếng, đã có hơn 1 triệu nghệ danh bị đưa vào huyết xỉ, nhưng để duy trì đại trận thì vẫn không đủ. Hỗn Thiên thở nói, Tờ Linh tộc và Chi tộc, từ Y tộc lôi kéo nghệ danh, tất cả đều bị đưa vào huyết xỉ, nếu vẫn chưa đủ thì cũng đưa nghệ danh của ta vào huyết xỉ. Ta cần đủ năng lượng để hoàn thành gánh vác cuối cùng. Hư Vô Thôn Ngôn ngay lập tức đã đến cả nghệ danh của tộc ta cũng phải đưa vào huyết chi. Điều này sẽ gây ra không ít trưởng lão phản đối. Hỗn Thiên lại nhẹ nhàng cười, người phản đối chắc hẳn sẽ biết cách xử lý Huyền Giải. Đôi mắt đỏ máu nhìn Hư Vô Thôn Ngôn, nhẹ nhàng nói, người chắc hẳn hiểu, để thành công bước vào tầng đó, ta sẽ không tiếc bất cứ giá nào. Nhớ rằng với bất cứ giá nào, nếu ta thất bại, hỗn tộc cũng chắc chắn sẽ bị tiêu diệt, khi đó người cũng khó thoát.
Hư vô thôn ngôn trong mắt đen tối nhấp nháy, cuối cùng gật đầu. Hỗn Thiên mỉm cười nói yên tâm. Chỉ cần ta có thể vào được tầng đó, sẽ cố gắng mọi cách để ngươi cũng có thể đột phá. Nhưng trước khi làm điều này ngươi cũng phải chuẩn bị tốt. Hư vô thôn ngôn gật đầu, nói rõ hiểu rồi. Mọi thứ đều như ngươi đã nói. Sau đó cảm xúc mãnh liệt liền biến mất trên biển máu này. Nhìn về nơi hư vô thôn ngôn biến mất, Hỗn Thiên trong mắt lại có chút hồi tưởng nhẹ nhàng. Bởi vì hư vô thôn ngôn, hỗn tộc mới có thể tồn tại đến hôm nay. Điều này đối với toàn bộ hỗn tộc mà nói đều là một chuyện cực kỳ quan trọng. Thậm chí không ít trưởng lão trong lòng, cho dù là linh hồn của Hỗn Thiên, có lẽ cũng không quan trọng bằng sự tôn nghiêm của hư vô. Dù sao chỉ cần có sự tồn tại của hắn, linh tộc sẽ không vì vấn đề huyết mạch mà suy yếu. Và tình huống Thiên Lam này, Hỗn Thiên Địa tự nhiên cũng có sự cảm nhận. Hỗn Thiên Địa khẽ mỉm cười. Nhưng sự phụ thuộc này trong tương lai có thể sẽ biến mất. Đến lúc đó, hắn sẽ không còn giá trị lợi dụng. Nếu ta trở thành đấu địa, thì cần phải luyện hóa một loại bản mệnh hỏa không tệ. Ngay lập tức đôi mắt lại từ từ khép kín, bắt đầu điên cuồng hấp thụ những năng lượng bao la đó. Khi Hỗn Thiên Địa nhắm mắt lại, trên biển máu bỗng nhiên nhẹ nhàng lóe lên một đường cực kỳ mảnh đen. Trong tài liệu, từ không gian lóe lên một con mắt hư vô. Chỉ thấy khói đen bỗng nhiên lóe lên, thân thể Huyền Cực liền hơi cứng lại. Hai nắm tay cũng từ từ nắm chặt. Trong mắt lướt qua sắc lạnh.